What's up? Tôi là Hoàng Cao Sơn đến từ Destiny Family, nhảy đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Người đưa tôi đến với nhảy nhót, truyền cảm hứng cho tôi là người anh trai. Tôi đến với hip hop vào năm 2008 và tập luyện cho đến ngày nay. Hip hop đối với tôi nó không hẳn là một môn chơi, nó là cả một niềm đam mê, một cuộc sống, một phong cách sống. Tôi yêu hip hop, tôi đến với hip hop vì hip hop giúp tôi được là chính mình, giúp tôi vượt qua những khó khăn trong cuộc sống, những khó khăn đến với mình trong công việc, gia đình. Nó giúp tôi có được sức mạnh để đi tiếp trên con đường mà mình đã lựa chọn. Vì vậy tôi muốn không chỉ chứng minh cho mọi người thấy nó là cả một nền văn hóa, là một niềm đam mê đúng đắn của giới trẻ, mà còn muốn đem nó giới thiệu đến tất cả các nước khác, giới thiệu cho các bạn bè khắp thế giới về đất nước tôi, về Việt Nam, về lớp người trẻ như chúng tôi dám nghĩ, dám làm, dám thể hiện và dám thực hiện ước mơ của mình. Chào các bạn, tôi là Max và tôi đến với hip hop tính đến thời điểm này đã là gần 22 năm, và bắt đầu từ năm 1992 và người truyền cảm hứng cho tôi đến với nhảy múa đầu tiên đó chính là Michael Jackson. Và sau đó thì tôi đã bắt đầu tiếp nối cái con đường hip hop vào đến thời điểm này. Tôi rất là vui và hạnh phúc bởi vì chính bản thân tôi vẫn đang tiếp tục giữ được ngọn lửa đam mê, vẫn tiếp tục theo đuổi hip hop và nhìn thấy rằng hip hop Việt Nam mình đang càng ngày càng phát triển và tiến xa hơn, không chỉ còn dừng lại ở Việt Nam mà còn sang cả thế giới. Tôi nhớ thời kỳ đầu hip hop Việt Nam thì rất là khó khăn, bởi vì lúc đó chúng tôi không hề có những thông tin và không hề có những cái điều nhận thức đúng đắn về hip hop. Cho đến tận năm 2000 thì là lúc đó Việt Nam bắt đầu có internet, và sau những năm 2000 đó thì tiếp tục là những cái giao lưu văn hóa giữa các nước đến với Việt Nam, và chúng tôi được tiếp xúc với nền văn hóa của hip hop bên ngoài, và từ đó tôi bắt đầu được học hỏi, được giao lưu và chia sẻ những kiến thức, và chúng tôi nhận định được cái điều đi đúng hơn của hip hop. Thì tôi thấy rằng là cái nền văn hóa này nó có một cái hay, đó chính là đến với hip hop thì bạn có thể xóa tan tất cả các biên giới và bạn đi sang bất cứ một đất nước nào khác, bạn chỉ cần nói cả tôi là một hip hop ở, thì ngay lập tức bên cạnh bạn đó sẽ có rất là nhiều những người cùng đam mê với bạn, cùng chia sẻ với bạn, cùng tập luyện, cùng đi chơi và trở thành những người bạn thân với nhau. Tôi có thể khẳng định một điều, đó là khi bạn thực sự yêu hip hop và bạn đến với nền văn hóa này theo đúng cách sống của bạn thì bạn sẽ không bao giờ từ bỏ nó. Chào, tôi là Huỳnh Trung Hiếu, bây giờ là Technic. Tôi bắt đầu nhảy từ năm 13 tuổi. Tôi chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh sống vào năm 2000. Thì tôi và các bạn tôi có thành lập một nhóm nhảy hip hop freestyle cool. Hiện vẫn đang hoạt động tới bây giờ. Mà bắt đầu đến với hip hop và bắt đầu hoạt động với nhóm, với tập thể thì nhận được có nhiều cái tình cảm
của những người anh em có chung niềm đam mê và cùng nhau san sẻ buồn vui cũng như là khó khăn trong cuộc sống, sống với nhau như một gia đình. Đó là cái phong cách sống, một cái nguồn vui mà không có cái gì có thể làm và thực sự tôi yêu hip hop để yêu music. Xin chào tất cả mọi người, tôi tên là Hà Lê, tôi đến từ Sacred Entertainment và PC United. Hà Lê đã tiếp xúc với cả văn hóa hip hop được khoảng 15 năm. Trong khoảng 15 năm đó thì trong đến 10 năm là Hà Lê tiếp xúc trực tiếp với nền văn hóa hip hop tại nước Anh khi mà có điều kiện đi sang đây du học. Hip hop là một nền văn hóa rất là trẻ, vì là rất là sôi động, năng động và nó phản ánh đúng cái bản chất con người của mình. Chính vì vậy cho nên là khi mà đến với hip hop thì Hà Lê được là chính mình. Bên cạnh đó thì hip hop còn giúp cho tôi cảm thấy được tự tin hơn, cảm thấy được thoải mái hơn khi mà tiếp xúc với tất cả mọi người. Trong gần 8 năm đi du học ở nước ngoài thì tôi đã có cái điều kiện tiếp xúc trực tiếp với cả nền hip hop thế giới. Chính cái điều đó đã thôi thúc cho tôi có được cái suy nghĩ là mình phải làm một cái gì đấy với cả quê hương của mình. Chính vì vậy sau khi kết thúc cái thời gian du học về nước ngoài thì tôi đã trở về Việt Nam và cùng với các đàn anh ở Việt Nam đem đến một cái thể loại mới cho hip hop Việt và cùng với các anh xây dựng hip hop Việt ngày một phát triển hơn, ngày một vững bền hơn. Welcome to Vietnam, người dân Việt Nam con dòng trong tiên. Welcome to Vietnam, welcome to Việt. Welcome to Vietnam, bà sai Việt Nam năm 2010. Welcome to Vietnam, đất nước Việt Nam và dân tộc vi phạm. Welcome to Vietnam, người dân Việt Nam con dòng trong tiên. Welcome to Vietnam, welcome to Việt. Welcome to Vietnam, bà sai Việt Nam năm 2010. Welcome to Vietnam, đất nước Việt Nam và dân tộc vi phạm. Welcome to Vietnam, người dân Việt Nam con dòng trong tiên. Welcome to Vietnam, welcome to Việt. Welcome to Vietnam, bà sai Việt Nam năm 2010. Welcome to Vietnam, đất nước Việt Nam và dân tộc vi phạm. Welcome to Vietnam, người dân Việt Nam con dòng trong tiên. Welcome to Vietnam, welcome to Vietnam.
Musicalement, j'ai été super surpris, comme au niveau de la danse, au niveau du graphe. Franchement, il y a un pur milieu underground comme j'ai aimé. Ça me rappelle un peu les débuts en France. So far from here, what I've seen, the stuff that they've done on their own actually has been very creative. They actually learn other people's stuff to train, but they don't use it as theirs. They actually create their own stuff, so which is dope because, you know, biting is bad. Personnellement, ce que j'ai vu hier, ça m'a fait rappeler en 99 sur Paris, des jeunes qui commencent, les ambiances quoi, les ambiances de soirée. L'ambiance de soirée. Les danseurs ils se réunissent, ils essayent de faire monter leur passion, tu vois, parce que c'est... Et voilà, en fait, c'était quand même underground. Parce que au début, moi je crois que ça allait être commercial, parce que quand on est monté, on voyait, enfin c'était dans un beau lieu quoi, et donc on allait voir que des trucs bling bling, tout ça. Et voilà, donc on trouvait que franchement le niveau il était là. Hip hop's been kind of exploding in Vietnam in the last 3-4 years. So right now it was a hot subject. To all the kids in Vietnam, I'm glad you hip hop lovers. It's good to have hip hop everywhere in the world, and this is a new experience for me. And I'm glad we're here to do our thing and show you what we're working with. Shout out to Year Round Records, Nick Jarvis, shout out to Biggest Gord, NYG's, Khalil, and it's on and popping, you heard? One love.
Hey, what we got Rick, SG and MOF. Yeah, we from the hood. Những thứ mà em tao xăm mình, xe tốt quần áo là những thứ mà tao bao năm rình. Phường khóm công an là nơi tao đang đăng hình. Hẻm 48 ngay từ xưa đó không là yên bình. Sáng ngày hôm qua cũng giống như sáng của ngày hôm nay. Việc tao làm cũng như mọi ngày, thằng Rick đã thấy. Tao làm việc của tao, khi tất cả trở thành vấn đề tao để giao làm việc của tao. Tao không gây hấn nhưng hễ ai đụng là đập. Và hàng nguội nằm trong túi làm cho quần thụng và thấp. Anh em khi gặp tao cầm bia cùng bay nắp. Còn tụi mày khi gặp tao vào 48 tao chắc. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Đây là Tân Bình hẻm 68 Bùi Thị Xuân, là khu nuôi địa điếm quán nhậu và đủ loại thành phần. Khu này theo đạo Thiên Chúa nên dân không có thờ đại ca. Nhưng nếu mày gây chuyện trong đây tao thách mày mò được đường ra. Bước ra ngoài hẻm vì biết nhìn trước nhìn sau. Vì đây là khu ăn nhậu nên thường có vật lạ bay vô đầu. Già trẻ lớn bé khu này vai vế bằng nhau. Như thứ mà người solo coco thì coi chừng đầu đổ máu. Tao sống ở đây như là công dân lương thiện. Thỉnh thoảng thiếu nợ thì tao vẫn phải đi làm công nhân lắp giếng. Giống như bao khu khác, khu này nói chuyện bằng tiền. Có danh có tiếng có quyền có miếng nhưng không có tiền thì biến. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Hey, hey what motherfuckers? How about Popo, man? Popo like shit, motherfuckers. So what? How about your hood, man? Like shit. Nơi đây không có đèn và tao được dạy từ nhỏ là đi chơi không có hẹn. Nếu như gặp được tao mày bỏ chạy làm con chó. Nhưng làm sao để đứng lại khi bản lĩnh mày không có. Nói cho tao nghe khu mày sống ra sao. Khi mày gặp mặt kẻ địch liệu mày có phóng ra dao. Tụi mày sống có cho nhau hay mày muốn chơi tao. Cứ vào 48 cho mày biết tao sống ra sao. Áo mày không như tao, tao không giống như mày. Anh em bị chém tao đứng lại còn mày lo bỏ chạy. Gặp ăn cướp tao rút dao còn mày van xin quỳ lại. Nói chung tao là thằng liều mạng còn mày là thằng nhát cái. Tao biết khi nói ra thì đéo có thằng nào tin. Vì trong mắt của tụi mày ngoài đời tao chỉ là thằng thư sinh. Đeo mắt kiến mặt ngoan hiền đặc biệt không biết kiếm chuyện. Vậy mày cứ thử đụng đi coi ai té trước biết liền. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Trong cuộc tao sống khi mày thích tao có ok. Em xin hút đến gây sự đưa mày vô hè. Tao có không ngoan nhà mày không an toàn. Còn với rượu như khăn nhỏ anh em tao ngang hàng. Đây là nơi, yeah. Wow, đây là time, we international. So game 454, yeah. Psycho, let's go. I got the whole world screaming out Vietnam. Getting recognition for my people I put on. Made it back home and now I'm cruising through Saigon. Trust that you don't want that best, that bygone be bygones. I've been on this hustle, ain't nobody can knock that. Took a whole decade to see people start to react. Through the struggles motivated, elevating your mind. A whole new generation with stories that just like mine. Adapt to the game cause time slowly it changes it. But after said and done, the money speaking all languages. Used to be ignorant, but now I see it differently. There's a bigger picture in this world than just you and me. Believed in myself, next you know it, I'm here. Years after years, so many trials and errors. We getting lifted and proving this ain't no gimmick. Cuộc sống của người Việt Nam, we stay winning till the end. Yeah, yeah. Tao đã thích cái bầu không khí của Sài Gòn.
để tôi sinh và để tôi chết. Tao nói cho tụi mày nghe về Sài Gòn để tao sinh. Mọi người sống vì đồng tiền và mỗi người là một người lính. Các em gái nhìn trông thật xinh nhưng 12 tuổi đã không còn chinh. Các quý tử trở thành giang hồ khi xung quanh không còn đường binh. Tao nhớ Sài Gòn xưa khi người thầy vẫn chưa phạm pháp, vẫn đi dạy dù nắng hay mưa và nói về chuyện đạo đức giả thưa. Đó là ngày xưa. Còn bây giờ mọi chuyện đổi khác. Các học sinh muốn được tốt nghiệp phải dùng thân mình để đổi chác. Để tôi đưa mày xuống quận 5 và đó là nơi khu tôi sống. Nam thanh nữ tú chạy xe với hàng nguội luôn ở bên trong. Cẩn thận với cách mày sống và cẩn thận khi mày chạy rong, bởi vì tao đã thấy được cảnh 15 thằng đập một thằng tay không. Cẩn thận nhìn trước ngó sau khi mày đang ở trên đường phố. Người mày sợ không phải thằng cướp mà đó là thằng khô khô nơi bán hàng massage đồng nghỉ. Tao thấy nó đi ra đi vô để cá tao nạp thế tô cũng để làm đẹp cho Sài Gòn. Tao đã thích cái bầu không khí của Sài Gòn. Sài Gòn một thứ phổi. Tao nhớ Sài Gòn xưa. Sài Gòn rất đẹp. Sài Gòn Sài Gòn Sài Gòn Sài Gòn Việt Nam win it till the end. Sài Gòn không bao giờ ngủ bởi vì tiền không bao giờ đủ. Tao thích cái bầu không khí của đất Sài Gòn ngọt cuốn phổi, bao nhiêu khói xám và bụi đều bị nước miếng tao cuốn trôi. Nhắm mắt lại giữa lá sâu rồi khi thở toàn ra flow. Rong ruổi dưới trưa trời nắng da vàng đã trở thành danh đâu. Sài Gòn này vẫn rất đẹp vì tao đã quen với những cái xấu. Người lao động lũ quẩn kiếp nghèo tự hỏi cuộc đời sẽ đi về đâu. Lũ con nít mở miệng chỉ thề đủ này đủ nọ trong từng câu. Ra đường cũng thấy tai nạn ngay lập tức trở thành người bầu. Tao đang chạy xe trên phố, tao chạy xe như vườn địa hình. Hết lô cốt rồi tới ổ gà xe buýt tấp vào thật bất thình lình. Nạn kẹt xe là rất tình hình, người ta leo lề khi mất bình tĩnh. Nghèo khó thất tình bất bình để rồi từ đó tội ác nảy sinh. Tao dẫn mày vào Sài Gòn nơi đồng tiền làm nên quyền lực. Nếu mày không biết cách sống thực chỉ tồn tại trong miền ký ức. Giấy trắng với viết mực kẻ chiến thắng không cần phí sức. Sài Gòn này vẫn rất đẹp dù cho cuộc chiến này chưa chấm dứt. Tao đã thích cái bầu không khí của Sài Gòn. Sài Gòn vẫn cuốn phổi. Tao nhớ Sài Gòn xưa. Sài Gòn rất đẹp. Sài Gòn Sài Gòn Sài Gòn Sài Gòn Việt Nam win it till the end. Việt Nam để tao tin, để tao chết và để tao không bao giờ ngủ. Tiền sao đâu không bao giờ đủ. Sài Gòn Sài Gòn Sài Gòn. Bonjour DJ Shogun, ça va? Christophe? Christophe à la lumière, Guillaume au son, ça va? Vous pouvez... Et moi-même, Tayeb Benamara. Alors, je fais rarement le présentateur, je suis souvent... plutôt de ce côté-là, ou dans les préparations aux chorégraphies. Je suis chorégraphe, danseur, et un des pionniers de la danse hip-hop en France, et surtout à Toulouse. Et si vous ne me voyez pas beaucoup, c'est parce que j'ai beaucoup bougé. Voilà, donc je suis content d'être là avec vous. Et j'ai eu beaucoup de plaisir à travailler avec les Coréens, et le travail que vous avez vu chorégraphique de leur show, j'ai donné quelques petites touches ce matin, et je suis super touché parce que... Ils sont super respectueux et ça travaille beaucoup. Ok, donc ce soir vous êtes là pour un certain battle qui s'appelle Battle or Not Battle. Alors, avant de questionner est-ce que c'est un battle ou c'est un battle vraiment, je vais vous proposer maintenant, dans le cas de Made in Asia, un battle dit classique, normal. Il y aura l'équipe et le crew du Vietnam, s'il vous plaît. Et le crew formé spécialement pour cet événement, le crew français.
Pour certains qui les connaissent ou pas, ce serait bien, je vais juste passer le micro, juste dire qui est qui. Présentez-vous en 2 mots et d'où vous venez. Moi, c'est Jérémy, je viens d'Albi et je fais partie de la compagnie Recto Verso. Voilà. Moi, c'est Plémo, je viens de Montauban et je fais partie de Head Dance. Bonsoir, moi c'est Mika, je viens d'Albi et je fais aussi partie de la compagnie Recto Verso de l'association JDA. Bonsoir, moi c'est Onizuka, je viens de Toulouse et je fais partie du groupe de danse Original South Kings. Merci Ernesto d'être là ce soir. Ernesto est un ancien pas première génération, mais 2e carrément, et il breakait spécialement. C'est un grand artiste. Voilà. T'es là? Just presentation, your name and the name of your crew. Okay, thank you. Vietnamese name is Hiếu. Tên của tôi là Hiếu, hay còn gọi là Technique. Tôi đến từ nhóm Freestyle Crew ở Hồ Chí Minh City, Việt Nam. Tôi tên là Hà Lê, tôi đến từ Sacred và Peace United, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Ok, bonjour. Tôi là Việt Max, đến từ nhóm Big South Crew and Peace United. Tôi là Sơn Cloud, đến từ Destiny Family, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Alors je rappelle la petite règle très simple, respect entre les 2 groupes. On ne se touche pas, don't touch, just dancing. On danse dans l'espace central et on essaye de ne pas dépasser cette ligne pendant que l'autre danse pour qu'il s'exprime. Ils vont s'exprimer face à face, mais des fois, ils vont danser aussi pour vous. Hein, ne vous oubliez pas. Remember, you are the public. DJ Shogun va partir avec du son. Il a préparé une playlist. Très rarement se font des passages en battle de 1 minute. Donc là, j'ai demandé qu'il y ait des passages de 1 minute. Et c'est parti. Doing the impossible for the ungrateful. We have done so much for so long with so little that we are now qualified to do anything.
This is a test of the emergency broadcast system. Niggas got mad skills, y'all. Punch Plan represent, y'all. 2 Live represent, now. Home team represent, check it out. Uptown represent. Now I'm ready to rock, oh. Don't worry about it. Get down. King, shimmy. Get down. King, shimmy. Get
Let the bass kick. This is Santa. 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 What? Battle, word battle. Franchement, est-ce qu'on ne peut pas essayer de faire un battle différent? Un battle autre. Un battle où on se pose, où on n'est pas dans la démonstration. Pas dans la démonstration. Juste se poser avec d'autres idées, d'autres façons de se placer sur le son, sur le scratch, sur le chant. Des fois chanter sur le chant,
et des fois pas sur la musique. Essayez d'en faire moins pour peut-être qu'il se passe autre chose. Est-ce que vous voulez essayer? Ok? You try? Ok? Vous voulez voir? Voici le battle or not battle. Alors, juste 2 minutes pour qu'il se pose. Claire, est-ce que tu es là? Est-ce que Claire est là? Est-ce ce serait possible d'avoir quelques bouteilles d'eau en plus? Parce qu'à mon avis, ils sont assoiffés. Si c'est possible, voilà. Alors, juste pour l'histoire, il y a 30 ans que le hip-hop est arrivé en France, à peu près. Et je fais partie de ces gens où on a inventé les premiers concours, les premiers défis et les premières notations pour voir qui était le meilleur dans des passages. Au début, on faisait des passages de 10 secondes parce qu'on savait juste faire 2 figures et c'était déjà pas mal. Aujourd'hui, ils ont vraiment avancé. Mais aujourd'hui, je trouve que les battles sont trop questions-réponses dans un type de démonstration et souvent, je trouve qu'ils ont un rapport à la musique et au travail du DJ où ils ne l'écoutent pas assez, c'est pas assez fin. Donc je propose des petits jeux où j'ai sorti quelques cartes et dans ces cartes, il y a des jeux et au hasard, chacun des groupes va avoir ce défi, ce challenge à poser par un groupe mais aussi par l'autre. Et sachez qu'ils ont juste essayé de toucher un peu hier, aujourd'hui, mais ce ne sont pas des spécialistes, on va dire, de ces formes un peu étranges de recherche. Donc c'est expérimental. Donc si ça ne marche pas des fois, excusez-les. C'est juste pour essayer, c'est juste pour vous donner autre chose, à vous, public, et à eux. Ok, ben, battle or not battle, c'est parti, je tourne un coup. Ok. On va commencer avec le Vietnam? Ok, alors. Ok. En français, is danse à deux. Danse à deux. Danse à deux. Alors, merci. Donc, il y a un micro ici, si c'est possible à le prendre pour la traduction. Voilà, si vous voulez aussi. Voilà, superbe. Donc, je lis en français. Voici les conditions. Je garde l'espace restreint entre nous deux. C'est-à-dire qu'il va y avoir un danseur français et un danseur vietnamien. Je danse debout. Depuis quand tu comprends le français, toi? À me faire. Ok. Je danse debout pendant que l'autre danse au sol et vice-versa, et la danse se déplace. S'il vous plaît, pour la traduire. Alors, je traduis en vietnamien. Tôi giữ một khoảng cách nhỏ giữa tôi và một người đối diện. Tôi sẽ nhảy ở trên khi người đó nhảy ở dưới sàn và ngược lại. Merci beaucoup. DJ, tu es prêt? Est-ce que ici you chose what the dancer? Ok. Et ici, qui c'est qui est choisi pour cette? Ok. Bonne chance. Et comme c'est eux qui ont fait le tirage, c'est lui le boss, c'est-à-dire que c'est lui, elle doit le suivre. Quand il se déplace, ils doivent toujours avoir cette distance réduite et réagir très vite. Bonne chance. C'est parti. Here's a cheer for all the fellas. Try to do what those ladies tell us. Get shot down cause you're overzealous. Play hard to get females, get jealous. Okay, smarty, go to a party. Girls are scantily clad and showing body. A chick walks by, you wish you could sex her, but you're standing on the wall like you was Poindexter. Next day's function, high class luncheon. Food is served and you're stone cold munching. Music comes on, people start to dance, but then you ate so much you nearly split your pants. A girl starts walking, guys start gawking. Sits down next to you
you and starts talking. Says she wanna dance cause she likes the groove. So come on, fatso, and just bust the move. Bon, je vois que ça peut durer longtemps, bravo. Merci pour le challenge. Thank you. Challenge, vous voyez, c'est pas évident. Hein? Challenge numéro 2. Le plus jeune. Est-ce que tu peux le dire en français puisque tu parles très bien? Je ne danse que quand ça chante. Ah oui, pardon. Mise en jeu, écoute. Je ne danse que quand ça chante et sur la musique, je peux soit rester immobile, soit me déplacer en marchant. Translate, please. Alors, je traduis en vietnamien. S'il vous plaît. Tôi chỉ nhảy theo giọng hát và trên nền nhạc tôi sẽ đứng yên hoặc di chuyển. Alors, ici, qui c'est qui commence? And after, ok, thank you. DJ Shogun, tu commences la musique que quand ils ne bougent plus et qu'ils soient prêts, sinon ils sont trop chauds, quoi. Merci. Oh, I got you. You thought I didn't see you now, didn't you? You tried to sneak by me now, didn't you? Now give me what you promised me. Give it here. Come on. Seconde proposition, in the line, ok. Il va être un peu proche de vous. Don't move. Je savais qu'il y avait du niveau, mais là, je suis très étonné. Rappelez-moi, la dernière côté où j'ai proposé le défi, c'est ici ou là? En France ou en Vietnam? Donc, je vais au Vietnam, là. On va au Vietnam. OK. OK, thank you. On va s'amuser. La mise en jeu s'appelle trajectoire. Sur un parcours préétabli dessiné au sol, je danse d'un point A. C'est ici, pour ceux qui sont au sol, vous ne voyez pas, il y a un point A là. À un point B.
en pensant par 3 croix, une ici, la seconde ici et la troisième ici. Et je pose au niveau des croix une figure, une phase pour ceux qui dansent au sol. Et pour ceux qui sont debout, je crée un instant de contraste. Comprendre qui pourra? Chez vous, qui commence? Qui c'est qui tente le jeu? OK? And you? OK. Will you start? OK? Merci. Traduction? Traduction, pardon. Alors, je traduction en vietnamien. Tôi sẽ nhảy từ điểm A đến điểm B. Ở mỗi dấu X, tôi sẽ làm một tổ hợp đặc biệt. Tu vas abandonner? Tu as droit à un joker. J'adore. Attention, c'est parti, c'est une autre musique.
Franchement, vous avez de la chance. Ah, pardon, vous étiez là. Franchement, vous avez la chance. J'en étais à qui? La France? On va à la France? On va ou on va pas à la France? Ok. Ok, allons à la France. Voilà, choisis ce que tu veux. Choisis ce que tu veux. Au hasard. Allez, au hasard. Rythme. Mise en jeu. Je danse. Mise en jeu, rythme. Je danse mes rythmes sur la musique. Je retombe sur le rythme de la musique au moins 3 fois. Est-ce que c'est clair? Je danse sur le rythme de la musique qui fait tuc, tuc. Et avec cette musique, je danse mon rythme à moi. C'est tout. Ok. Vous commencez, qui vous choisit? Aïe, aïe, aïe. And you? Alors. Ok. First France, after Vietnam. Bonne chance. Alors, traduction. Traduction, sorry. Alors, traduction vietnamien, tôi nhảy theo nhịp và giai điệu của tôi trên âm nhạc. Tôi sẽ hòa theo nhịp và giai điệu của âm nhạc ít nhất 3 lần. Merci beaucoup. Yes. The light. Ok. Faites attention aux lumières juste pour être vu dans la lumière, sinon ça c'est dommage. Ok, you are ready? Yes? Ok. Thank you. Je vais au Vietnam là. Ok, Vietnam.
Come on. Ok. Non. Le titre de la mise en jeu, c'est DJ Vitesse. Je danse à la même vitesse que la musique. Je danse à la même vitesse de la musique. Ça sous-entend, je vais vous laisser traduire, ça sous-entend que le DJ aura le droit de ralentir la musique, d'accélérer la musique, d'arrêter la musique, stop the music, and go in rewind et revenir en arrière. Donc l'idée, c'est coller vraiment au rythme de la musique. Alors, tradition Việt Nam nhé, tôi nhảy theo tốc độ của âm nhạc. C'est tout? Ah, c'est super le vietnamien, c'est cash. Bonne chance Didier, à vous. Vous avez choisi qui passe? Qui passe ici? Ok. You? Ok. You start. Commence. Il s'est arrêté, mais peut-être qu'il va reprendre. Bravo. Je rappelle au DJ que tu peux t'arrêter sur le set à plein de moments. Ce serait bien de les mettre en pause si tu y arrives. Now your head one time, wiggle your leg now. So shake your leg, yeah, yeah. Ah, le guitar man. So shake that guitar one time. Là, ça c'est vicieux là.
Bravo. Il n'en reste plus beaucoup. La France, qui veut faire un tirage au sort? Madame. Mademoiselle, pardon. Est-ce que tu veux le dire? Il paraît que tu n'aimes pas parler. Alors, mise en jeu, adaptation. Après un tirage au sort d'une musique choisie au hasard, je danse en illustrant au mieux ce que m'inspire cette musique. Est-ce que tu as choisi qui de vous passe pour ce jeu? Concertation. Tu peux traduire? Oui. S'il te plaît. Traduit en Vietnam nhé. Sau khi chọn bài nhạc, tôi sẽ nhảy theo cách âm nhạc truyền thống cho tôi. Vous avez choisi qui passe chez vous pour commencer? Ok. Quel est ton chiffre préféré entre 1 et 10? Attention, DJ Shogun. Le numéro 9, ce sera pour la France, le numéro 9, Shogun. Ok? And for you, what is the... It's for you? The number? 3. On passe donc de 9 à 3. C'est bon? 9-3, le 9-3 quoi. Ok? Vous êtes prêts? Prêts? C'est parti. Morro do Dendê é onde invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque do Dendê vou dizer como é que é. Lá não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! Yeah. Réponse du Vietnam avec son choix musical au hasard. J'espère que ça va être amusant.
Super. Juste, je voudrais que vous choisissiez entre le Vietnam ou la France pour refaire encore cette mise en jeu. Mais je vais demander à DJ Shogun de faire son choix à lui d'un morceau bizarre sur lequel normalement on ne danse pas comme ça. S'il te plaît, Shogun, prépare-nous un morceau même vraiment qui donne pas vraiment envie de danser. Comme ça en tout cas. Et vous choisissez France ou Vietnam? Les deux? Ok, ok. One more time, the same, but changing the music, very strange music, because it's so easy, this. Ok? On commence avec, vous avez fini? On commence avec la France, vous reprenez, quelqu'un d'autre peut changer. Mais, donc deux trucs bien bizarres, mais vraiment bizarres. Je sais pas. Pas mal pour copier. Attention, chut. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa, num doce balanço, caminho do mar. Je parle en même temps Moça do corpo dourado do C'est sol juste ce de qui est intéressant, Ipanema, c'est de rester dans son style de danse, mais sur cette musique bizarre. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. A beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Bravo. La réponse sur une musique inattendue. But dance with your style. Dance with your style. Plus bleu que le bleu de tes yeux, je ne vois rien de mieux, même le bleu des cieux. Plus blanc que tes cheveux dorés, ne peut s'imaginer, même le blond des blés. Plus pur que ton souffle si doux, le vent même au mois d'août ne peut être plus doux. Plus fort que mon amour pour toi, la mer, même en furie, ne s'en approche pas. Plus bleu que le bleu de tes yeux, je ne vois rien de mieux, même le bleu des cieux. Bravo. La dernière mise en jeu. Oui, qui s'appelle DJ Scratching. Le scratch, c'est ce qu'il vient de faire. C'est ça. Et la consigne est, je danse, un enchaînement en silence, une chorégraphie, et le DJ doit suivre la danse en scratching juste après. Voilà. La France, vous commencez? Qui c'est qui fait ça? Hop, ok. And you choice, you dance. La traduction, s'il vous plaît. Merci. Alors, traduction vietnamien, tôi sẽ nhảy một điệu nhảy không có nhạc. DJ sẽ tạo âm nhạc bằng scratching trên điệu nhảy đó. Ok, France, tu peux te mettre en place.
et avec du scratch. Bonne chance. Vietnam. Silence. Bravo. Voilà, c'est fini. Mais non, c'est pas fini parce qu'il y a une autre carte. Parce que je voulais pas finir, qu'on finisse cette soirée sans un vieux rêve. Bon, ça vous en foutez de mon rêve. J'avais un rêve, c'était qu'un jour, les breakers, les smurfers, les danseurs, on se mette ensemble et on danse juste ensemble pour se régaler. Donc, la mise en jeu s'appelle... Je danserai pas, non, non, non. Non, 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 non. Bon, ok. Chut, chut. Alors, regardez, on va faire un deal, un défi. Je vais danser en silence parce que j'adore le silence. J'aime pas la musique, j'en ai marre. Ok? Mais je vais danser en silence, mais de temps en temps, tu peux balancer un truc quand tu veux et des fois, tu t'en vas et tu reviens quand tu veux. Ça va? Ok, je vais essayer, hein? De quoi? Đi, ông ta sẽ nhảy trong sự yên lặng. Franchement, c'est rien. C'est rien du tout. Peu d'entraînement, training, travail, pensée.
peu d'argent. La mise en jeu s'appelle « On danse ensemble », je l'ai dit. Vous êtes prêts à la technique? Oh, trop fort. DJ. Et juste pour information, en fait, DJ Shogun a eu la gentillesse de créer un morceau samplé. Il a travaillé pour ça, exprès, c'était pas prévu, avec des musiques et des chants vietnamiens. Donc il a créé un morceau pour eux. It's for you. Et c'est sur ce morceau que tout le monde va danser. Alors, tous les danseurs sur scène sont ou debout, ou au sol. Come on. It's finished. Différentes directions ou attitudes. Et le deal, c'est je danse que quand c'est nécessaire. Et donc, moins je bouge, mieux c'est. Traduction. Oui, traduction Việt Nam nhé. Các vũ công trên sân khấu đứng ở các vị trí và hướng khác nhau và tôi sẽ nhảy khi cần thiết. Merci Shogun. Merci Christophe, Guillaume.
Merci à l'espace. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Ah, d'accord. Merci à vous. Si vous voulez revenir. Franchement, que dire? Tu veux dire quelque chose un peu, Didier? Non? Est-ce que tu voulais dire quelque chose en vietnamien? Qu'est-ce que vous en avez pensé de ce qui s'est passé? De la soirée? Vous qui êtes du Vietnam? Oui. Bah, pour moi, je pensais que c'est très beau et c'était très beau pour moi et c'est très fait plaisir. Et pour moi aussi, depuis quand je suis petit, j'aime beaucoup l'hip-hop. Et maintenant, mon fils, il aime hip-hop aussi. Et moi, j'ai la chance, j'ai rencontré mon mari, il adore l'hip-hop aussi. Bravo. Est-ce que vous voulez faire la traduction en vietnamien à peu près, ce que vous venez de dire? Đối với tôi thì tôi rất là hãnh diện về mấy anh chàng đã đến từ Việt Nam, cũng là hân hạnh cho tôi được thưởng thức những gì tôi đã thích. Thì từ ngay hồi nhỏ tôi cũng đã thích về hip hop, nhưng mà tôi không có được để thể hiện cho bản thân mình. Nhưng tôi cũng rất là hạnh phúc vì con của tôi bây giờ cũng rất thích hip hop. Và tôi cũng là rất là hạnh phúc cũng vì tôi cũng đã gặp được anh xã của tôi cũng rất là yêu hip hop. Voilà. J'avais oublié Antoine à la vidéo, qui est le réalisateur qui les suit et qui fait des sujets autour du hip-hop au Vietnam. Et il est à la caméra, il se cache et il ne voulait pas que je parle de lui. Merci. Et un grand bravo à Tayeb Benamara qui a organisé cette soirée, qui a travaillé avec tous les danseurs. On les applaudit tous bien fort. Allez. Merci. Merci beaucoup. Merci à vous. Bonne soirée. Merci Made in Asia. Merci, merci à la Terre. Merci à vous. Ok. Ciao, à plus. Ne tentez pas d'aller les voir aux coulisses là-bas, c'est bloqué, il y a un service d'ordre. Non, vous pouvez essayer. Ok, bonsoir. So all you fake ass thugs out there talking about you got this and you got that, and you gonna murder this one and murder that one, talking all that bullshit. I'ma put it to you like this, yo. Check it out. Watch it flip, watch it flip, watch it flip, watch it flip like a renegade. Watch it flip like a renegade. Watch it flip, move back. We attack. Watch it flip, move back. Watch it flip like watch it flip like watch it flip like Watch it flip, move, watch it flip, watch it flip like a renegade. Watch it flip like move back, we attack, yo.